Mến chào các bạn, chúng ta thường rất quen thuộc với hình ảnh là các phi hành gia làm việc ngoài không gian. Tuy nhiên, có một sự thật mà ít ai để ý là hầu hết thời gian trong sự nghiệp của họ đều tiêu tốn cho các hoạt động đào tạo và nhiệm vụ dưới mặt đất. Lưu ý là dưới mặt đất chứ không phải là trong bếp nha. Không biết có ai nghe tới phi hành gia là liên tưởng ngay đến hình ảnh một chuyên gia đang đứng phi hành không ha? Ok, nói vui một chút thôi, chứ để có thể thực hiện những cái nhiệm vụ không gian không phải là điều đơn giản. Và nếu đã từng mơ ước trở thành một phi hành gia, bạn cũng có thể biết rằng đó không phải là chuyện một sớm một chiều. Phải mất nhiều năm đào tạo và các nhiệm vụ mặt đất để một ai đó đủ kinh nghiệm cho một nhiệm vụ không gian. Nhiều người trong số họ không thể bay dù chỉ một lần và vĩnh viễn chia tay giấc mơ. Tỷ lệ ứng viên vượt qua khóa đào tạo để trở thành một phi hành gia thực thụ là rất ít ỏi. Như vậy con đường để trở thành một phi hành gia gian nan đến cỡ nào? Nào, mình cùng khám phá cách mà NASA tuyển chọn phi hành gia cho các nhiệm vụ của họ nha. Đầu tiên là vòng tuyển chọn ứng viên. Bước đầu tiên để trở thành một phi hành gia đó là bạn phải được rèn luyện để có kinh nghiệm ở các lĩnh vực liên quan. Các ứng viên được chia làm hai loại, ứng viên quân sự và dân sự. Các ứng viên quân sự sẽ làm thủ tục nộp đơn ứng tuyển ở đơn vị công tác của họ. Mỗi đơn vị sẽ có một quy trình riêng. Trong khi đó, các ứng viên dân sự nộp hồ sơ trực tiếp về cho NASA. Về học vấn, NASA muốn phi hành gia của họ phải có ít nhất một bằng cử nhân kỹ thuật, khoa học sinh học, vật lý hoặc là toán học. Một số khác ngoại lệ có thể được chấp nhận như là địa lý hoặc là quản lý hàng không. Nhiều phi hành gia của NASA đã có bằng thạc sĩ, một số đã và đang làm nghiên cứu sau tiến sĩ trong lĩnh vực của họ. Về kinh nghiệm làm việc, 3 năm là con số tối thiểu mà NASA đòi hỏi ứng viên của họ phải làm việc trong lĩnh vực chuyên môn có liên quan. Một ứng viên quân sự được ưu ái hơn về kinh nghiệm, trong khi đó nếu là một phi công máy bay phản lực, họ phải đạt ít nhất là 1.000 giờ bay. Người đã có bằng thạc sĩ hoặc là tiến sĩ sẽ được giảm số năm kinh nghiệm yêu cầu. Tiếp theo là vòng hồ sơ kiểm tra sức khỏe. Đây là các yêu cầu tối thiểu. Thứ nhất là có tầm nhìn 20/20, tự nhiên hoặc là đeo kính đều được. Thứ hai là huyết áp không quá 140/90 trong trạng thái ngồi. Thứ ba là chiều cao trong khoảng 1m6 đến 1m9. Mục đích cuối cùng của kiểm tra sức khỏe là đánh giá bạn có thể trạng tốt nhất cho những trường hợp khẩn cấp như là trở về trái đất hay là cấp cứu trong quỹ đạo hay là không. Bên cạnh kiểm tra thể trạng sẽ có một bài kiểm tra tâm lý bằng phỏng vấn. Những ứng viên phải có cả thể chất và tâm lý ổn định mới được lựa chọn. NASA qua đó cũng muốn khai thác những cái ứng viên linh hoạt, có kỹ năng làm việc nhóm tốt và quan trọng là có một cái niềm đam mê khám phá học hỏi. Tiếp theo là con đường tới chuyến bay. Việc vượt qua vòng tuyển chọn không có nghĩa là bạn đã sẵn sàng để trở thành một phi hành gia. Đường tới chuyến bay đầu tiên còn rất gian nan. Bạn sẽ được đào tạo trong vòng ít nhất là 2 năm nè. Khóa đào tạo sẽ trang bị những cái kiến thức cơ bản về trạm vũ trụ quốc tế ISS và du hành vũ trụ. Các môn kỹ năng thì bao gồm lặn chuyên nghiệp, kỹ năng sinh tồn, bơi lội. Bạn sẽ được tiếp xúc với áp suất khí quyển cao và thấp, tham gia các bài tập giả lập trong môi trường không trọng lực. Bên cạnh đó là các khóa đào tạo giao tiếp truyền thông, tiếng Nga và một vài môn học khác. Ngay cả khi tốt nghiệp, nhiều học viên đã không thể thực hiện ngay chuyến bay đầu tiên trong nhiều năm. Họ phải tiếp tục tập thêm với các nhiệm vụ giả lập, các chuyến đi bộ mô phỏng trong phòng thí nghiệm của NASA. Những kinh nghiệm xương máu đầu tiên sẽ được hình thành trong khoảng thời gian này. Các phi hành gia tương lai sẽ được gửi đến những cơ sở chuyên biệt để hình thành cho họ những cái kỹ năng riêng. Ví dụ như là một khóa học với các đối tác Canada chỉ để kiểm soát một cánh tay robot ngoài không gian. Bên cạnh đó, trong suốt quá trình luyện tập, họ phải duy trì số giờ bay nhất định với máy bay T-38 mỗi tháng. Thường phải mất vài năm chờ đợi cho chuyến bay đầu tiên. Họ sẽ phải đọc hết các tài liệu hướng dẫn của các thiết bị thực tế, sử dụng chúng trong trình mô phỏng. Các khóa đào tạo này diễn ra khắp nơi trên thế giới. Họ phải luyện tập các kỹ năng phối hợp với nhóm của mình. NASA sử dụng hệ máy tính và cả các không gian thực thể để thiết lập các chuyến bay giả lập. Các phi hành gia tương lai phải thực hành cách chuẩn bị bữa ăn, sắp xếp đồ đạc, di chuyển chúng trong không gian, quản lý rác thải, sử dụng máy ảnh và thí nghiệm chuyên môn của họ. Như đã nói, phải mất một vài năm để đến được chuyến bay đầu tiên. Nếu một học viên hoàn thành tốt khóa đào tạo và thực hành mô phỏng, anh ta sẽ bay. Bên cạnh đó, yếu tố chuyên môn cũng không ngừng được rèn luyện. Những chuyến bay lên trạm vũ trụ quốc tế ISS kéo dài trung bình 6 tháng, một số khác kéo dài đến 1 năm. Phần lớn thời gian của các phi hành gia đều tiêu tốn cho những nhiệm vụ khoa học. Vì vậy, họ cũng cần có một niềm đam mê lớn cho khoa học trong môi trường đặc biệt này. Đây đúng thật là làm vì đam mê, nhưng bạn đừng lo vì mức lương của bạn sẽ rất xứng đáng ha. Rồi, các phi hành gia tương lai, chúng ta cùng lăn vào bếp. Chúng ta đã biết là phải chuẩn bị gì để thực hiện ước mơ rồi phải không? Không ai đánh thuế ước mơ, hãy cứ theo đuổi đam mê bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.